Chào chủ nhiệm Cố, chuyện này là do tôi mà ra. Tôi muốn báo án. Tôi tên là Lăng Vãn, đây là thẻ công tác của tôi. Ngôi nhà này là của chúng tôi. Tôi có đầy đủ giấy tờ thủ tục hợp pháp và do chính đồng chí từ Quảng Đông tiếp nhận xử lý. Nhưng những người này dù biết rõ nhà là của chúng tôi mà vẫn xông vào nhà cướp bóc. Con định giở trò đồi bại với một người nhà quân nhân như nếu tôi mà có chuyện gì, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến chồng tôi. Nếu anh ấy bị ảnh hưởng mà xảy ra sai sót trong công việc, thì tổn thất đối với quốc gia và nhân dân là không thể đong đếm. Thế nên tôi nghi ngờ, liệu có phải bọn họ đã bị các thế lực thù địch mua chuộc rồi không? Mau đi gọi điện cho chủ nhiệm Từ để giải thích tình hình. Lăng Vãn có chút thất vọng, sao tự dưng ai cũng có não hết vậy? Hesi, lại mất đi mấy đối tượng để tống tiền rồi, lại thiếu mất mấy cảnh vả mặt nữa chứ. Chủ nhiệm Từ nhận được điện thoại, liền vội vàng gọi Vương Tố Phân cùng chạy tới. Đợi đến lúc thấy bộ dạng thê thảm của Vương Tố Phân cả người như phát điên, Kim bảo: ai đánh con ra nông nỗi này? Ha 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 ha. Chị ơi, chính là cái đồ dễ thương kia kìa. Cái đồ dễ thương đó gọi người đánh con sau khi con kiện xong. Hắn lại hướng về phía Lăng Vãn mà gào thét: đồ dễ thương, bây giờ cô mau quỳ xuống dập đầu xin lỗi tôi. Tiểu ra đây sẽ cân nhắc tha cho một người trong các người. Hóa ra lúc này khi giải thích tình hình, hắn ta chẳng nghe lọt tai một câu nào. Con im miệng ngay đi. Cái miệng đó là để ăn cơm, chứ không phải để phun ra mấy lời đó. Chủ nhiệm Cố, tôi có thể chứng minh ngôi nhà này là của hai đồng chí này. Mấy ngày trước tôi cũng đã thông báo cho anh ta rồi. Nhà đã đổi chủ, anh ta không được dùng nữa. Đồng chí Hoàng Quế Hương, đồng chí Lăng Vãn, thật xin lỗi. Là do tôi chưa xử lý tốt các vấn đề tồn đọng của ngôi nhà. Tôi thành thật xin lỗi mọi người. Không sao đâu à, chuyện này không phải lỗi của bác. Xin lỗi nhé, đồng chí Hoàng Quế Hương, đồng chí Lăng Vãn. Lúc nãy là do tôi chưa nắm rõ tình hình. Phó chủ nhiệm chỉ là quá sốt ruột thôi. Điều này tôi có thể hiểu được. Sau khi nghe những lời tôi nói, ngài đã không nghe tin từ một phía, mà tích cực xác minh làm rõ. Ngài quả là một vị lãnh đạo tốt. Nhân dân lao động chúng tôi chính là cần những vị lãnh đạo tốt như ngài. Lăng Vãn đã giữ đủ thể diện cho đối phương. Cố chủ nhiệm cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Vương Kim Bảo ngay người thấy từ chủ nhiệm không giúp mình, cả người hắn ta đờ đẫn luôn. Đám du côn bên cạnh hắn cũng đứng hình, vừa mở miệng đã gây sốc. Cái quái gì thế? Ba họ Hoàng kia không phải là bồ nhí của từ chủ nhiệm đấy chứ? Ồ, hay thật đấy. Anh rể, anh đem nhà tân hôn của tôi tặng cho bồ nhí à? Đồng chí Hoàng, xin lỗi, cô đừng chấp nhặt với nó. Nó vẫn còn là một đứa trẻ mà. Nó vẫn là một đứa trẻ cần bà chị này bế đi vệ sinh à? Để tôi nhắc nhở cho cô biết. Mẹ tôi cũng được tính là thân nhân quân đội đấy. Cộng dồn các tội danh, cô đoán xem là chung thân hay là bay màu? Lăng Vãn vốn định đòi tầm 700-800 tệ cho nhà họ Vương đau ví, nhưng giờ Vương Kim Bảo lại dám vu khống đồng chí Hoàng Quế Hương. Ở cái thời đại này, quan hệ nam nữ bất chính là đại kỵ trong các loại đại kỵ. Bản thân bẩn thỉu thì nhìn ai cũng thấy bẩn. Chẳng lẽ hắn với bà chị này cũng có gì mập mờ, nên mới nghĩ anh rể mình chắc chắn không trong sạch, lại còn nghĩ tất cả mọi người ở đây đều không sạch sẽ. Lúc cố chủ nhiệm giải quyết mâu thuẫn láng giềng, mày thiên vị ai là có gian tình với người đó à? Giữa hàng xóm với nhau, hãy nam nữ giúp đỡ nhau là có quan hệ bất chính sao? Là có gian tình hết à? Còn cả anh rể từ chủ nhiệm của cô nữa. Số đồng chí nữ được ông ấy giúp thuê nhà không có 80 thì cũng 180 người. Chiếu theo logic của hắn, có phải từ chủ nhiệm đều có quan hệ mờ ám với họ? Sau một tràng của Lăng Vãn, sắc mặt của mọi người có mặt đều thay đổi. Ai cũng sợ mình bị vấy bẩn. Đồng chí Tiểu Lăng, cháu đừng nghe hắn nói bậy. Loại người như hắn là tự mình phạm lỗi không biết hối cải, nên muốn kéo theo vài người đang xuất cùng đấy. Đừng có nghe hắn nói bậy. Lời của hạng lưu manh đó không tin được đâu. Cô định ngậm máu phun người à? Người ta đường đường chính chính thế kia, ngược lại là hai chị em các người ôm mơ mấp ấp chẳng coi ai ra gì. Đi đi đi, đừng có nói nhảm. Chúng tôi hoàn toàn trong sạch. Vương Kim Bảo dù có ngốc, cũng biết đây là chuyện có thể khiến người ta đăng xuất. Hắn định mở miệng tranh cãi, Trương Hồng cường ánh mắt lóe lên một cái, đấm cho hắn một trận. Cho mày bớt cái thói sổ bậy, cho mày chừa cái thói ngậm phân phun người. Chủ nhiệm Cố đợi hắn đánh vài đấm mới cho người kéo bọn họ ra, sau đó đưa nhóm Vương Kim Bảo đi. Chủ nhiệm Cố, vất vả cho các anh quá. Hôm nay may mà có các anh làm chủ cho dân lao động chúng tôi, không thì chúng tôi bị bắt nạt đến hẹo luôn rồi. Này đồng chí nữ, bọn họ đứa nào đứa nấy mặt sưng như đầu heo hết rồi. Rốt cuộc là ai bắt nạt ai đây? Bọn họ còn sức, là do mạng bọn họ lớn thôi, chứ không phải do các người nương tay à? Nên làm mà, phục vụ nhân dân cả thôi. Đúng rồi, các người phải về đồn phối hợp điều tra một chút, xem cụ thể muốn kiện bọn họ thế nào. Chủ nhiệm Cố, anh xem nhà tôi giờ loạn thành thế này rồi. Có thể cho tôi chút thời gian để dọn dẹp, sắp xếp lại đồ đạc một chút, rồi tôi sẽ qua phối hợp điều tra ngay được không? Có thể phiền các đồng chí thẩm vấn trước không? Đương nhiên là được, dù sao cũng phải nể mặt chủ nhiệm Từ mà. Sau khi mọi người được đưa đi, Hoàng Quế Hương phát cho mọi người ít kẹo hoa quả. Vốn dĩ chuyển nhà hôm nay là chuyện vui, không ngờ lại có kẻ tìm đến ám quẻ. Cảm ơn mọi người đã bảo vệ nhà chúng tôi. Đây là kẹo hỉ của con gái tôi, mọi người lấy một ít cho thêm phần may mắn. Chút vận xui thôi mà. Lần này Hoàng Quế Hương rất hào phóng, mỗi người được bốc một nắm to. Ấn tượng của mọi người về bà ấy lập tức tốt lên hẳn. Tôi tên là Hoàng Quế Hương, làm nhân viên bán hàng tại hợp tác xã Phố Ngoại Khê.
Đây là nhà tôi, Trương Ái Dân. Ông ấy là thợ kỹ thuật ở nhà máy cơ khí Hùng Tinh. Sau này nếu hợp tác, sẽ có hàng lỗi hay hàng hiếm, tôi chắc chắn sẽ báo tin cho mọi người đầu tiên. Đợi khi người ngoài đã đi hết, Trương Hồng Kỳ và Bao Yến lúc này trong lòng lo lắng không yên, đặc biệt là Bao Yến, hận không thể quay ngược thời gian, quay về tự xử lý cái miệng hay nói bậy của mình. Họ quen biết chủ nhiệm từ bao giờ thế? Mối quan hệ thế này, không phải bảo đối tượng của Lăng Vãn là tài xế sao? Sao giờ lại thành quân nhân rồi? Đều tại hai mẹ con hồ ly tinh này. Con dâu mới như cái xăng, chẳng có lấy một câu nói thật. Dì Vương, con xin lỗi, lúc đó con cũng tại nóng lòng quá. Anh ta đã chuẩn bị sẵn tinh thần đón nhận cơn thịnh nộ. Thế nhưng Hoàng Quế Hương chẳng thèm đếm xỉa đến anh ta, xoay người đi vào nhà. Các người về đi, trời đủ loạn rồi. Trương Hồng Kỳ há miệng định nói gì đó. Trương Hồng Binh biết rõ lúc này không phải lúc nói chuyện, liền kéo Trương Hồng Kỳ, anh cả, chúng ta về trước đi. Bố và dì Hoàng còn có việc, hôm khác lại tới thăm. Bây giờ nói gì cũng là đổ thêm dầu vào lửa. Đợi vài ngày nữa họ nguôi giận, rồi hãy sang bù đắp tình cảm. Mối quan hệ ở cục quản lý nhà đất nhất định phải giữ lấy. Sau khi họ đi rồi, chủ nhiệm Từ và Vương Tổ Phấn mới vào phòng chính tìm Hoàng Quế Hương và Lăng Vãn nói chuyện. Đồng chí Lăng Vãn, xin cô hãy coi em trai tôi như cái dám mà thả ra đi. Lúc này Vương Tổ Phấn trong lòng hận Lăng Vãn thấu xương, nhưng lại không thể không cầu xin cô ấy giơ cao đánh khẽ, tha cho Kim Bảo một con đường sống. Ái cha, làm gì thế này? Có chuyện gì thì từ từ nói không được sao? Hoàng Quế Hương đuổi Lăng Vãn ra ngoài kéo ảnh hưởng bà trổ tài, còn dắt Hồng Cường ra tiệm cơm quốc doanh mua ít thức ăn về đây. Đừng có ở đây làm vướng mắt, đừng dập đầu nữa, nói chuyện thực tế đi. Nửa tiếng nữa, tôi sẽ lên đồn tố cáo từ Kim Bảo mấy tội danh. Xem thành ý của bà thế nào đã. Bà nên hiểu rõ là em trai bà đang định hủy hoại nhà tôi, đồng thời cũng tự hủy hoại luôn nhà bà đấy. Nếu không, hắn đã chẳng mở miệng ra là lôi danh tiếng Anh rể vào. Chủ nhiệm Từ vừa nghe thấy, sắc mặt liền vô cùng khó coi. Vương Tổ Phấn cũng biết mức độ nghiêm trọng của việc này. 800 tệ, cô đi nói rõ với phường và đồn cảnh sát rằng tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. 800 tệ, bà định đuổi khéo ăn mày đấy à? 2.000 tệ, tôi chỉ lo được 2.000 tệ thôi, nhưng cô phải cho tôi chút thời gian. 2.000 tệ này nhất thời tôi không xoay sở ngay được. Không sao, 10 năm hay 8 năm tôi đều đợi được. Chỉ sợ em trai bà không đợi nổi thôi. Vương Tổ Phấn hết cách rồi, đành hậm hực về nhà lấy tiền. 2.000 tệ này là số tiền tiết kiệm cuối cùng của bà ta. Chủ nhiệm Từ một lần nữa lên tiếng xin lỗi Lăng Vãn và Hoàng Quế Hương. Lúc rời đi, ông ta đã nghĩ, cuộc hôn nhân này liệu có cần thiết phải duy trì nữa không? Cân nhắc không nên dồn người khác vào đường cùng. Chuyện này tạm gác lại, nhưng Vương Kim Bảo tuyệt đối không thể thả. Thế là ông ta quay người đi tìm chủ nhiệm Cố ở phường. Chẳng biết ông ta đã nói gì với chủ nhiệm Cố. Đợi đến khi Lăng Vãn nhận tiền cùng Vương Tổ Phấn lên phường và đồn giải thích tình hình, Vương Kim Bảo vẫn không được thả ra. Đồng chí, cô Lăng Vãn đã đến giải thích rồi. Chuyện hôm nay chỉ là hiểu lầm thôi. Sao vẫn chưa thả em trai tôi ra chứ? Hắn và đồng bọn đã khai ra thêm vài chuyện khác khi thẩm vấn rồi. Bọn chúng là một băng nhóm. Bà ta hối hận vì đã đưa cho Lăng Vãn 2.000 tệ. Nếu tôi kiên quyết kiện nhiều tội cùng lúc, hắn sẽ bị đưa ra bãi sông để tiễn năng suất. Ha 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 ha. Chia nhau mỗi người 1.000 tệ. Việc này kiếm được nhiều hơn hẳn. So với đi buôn lậu lén lút, Lăng Vãn bắt đầu thấy nếu 3 bữa nửa tháng lại có một kẻ ngốc tự dẫn xác đến cửa thì tốt biết mấy. Như vậy mình có thể nằm hưởng thụ, chẳng cần làm nhiệm vụ hệ thống nữa. Cái ý nghĩ nguy hiểm này của cô suýt chút nữa khiến tiểu hệ thống khiếp vía. Hệ thống vội vàng vẽ bánh. Khi hệ thống lên cấp 5, sẽ mở khóa đổi thưởng bằng tích điểm, bao gồm bất động sản, tiền mặt và 5 căn biệt thự. Tứ học viện ở Kinh Thành được không? Được chứ, ký chủ cố lên nhé. Nếu đã nói như vậy, thì mình không làm cá mặn nữa. Cầm 1.000 tệ trên tay, Hoàng Quế Hương cũng sướng rơn. Á, ha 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 ha. Tôi đã mong chờ bao nhiêu năm rồi, luôn muốn cả gia đình mình được sống riêng thật thanh tịnh. Giờ nhờ phúc của con cái mà cuối cùng cũng tọa nguyện. Sau này gia đình ta sẽ hòa thuận, suôn sẻ, khỏe mạnh, công việc và cuộc sống ngày càng tốt hơn. Con cái và con rể tiền đồ rộng mở. Hoàng Quế Hương thật sự vui mừng khôn xiết, không cần phải giả vờ. Làm người vợ hiền mẹ đảm, bên cạnh đều là những người thân yêu nhất. Trương Học Minh thì đỏ hoe mắt, con ruột đều làm bà ấy đau lòng. Sau này bà ấy chỉ còn Hồng Cường và Vãn Vãn. Chúng ta đều sẽ ngày càng tốt hơn. Bữa cơm đầu tiên sau khi chuyển nhà, ai nấy đều ăn uống vô cùng thỏa mãn. Ăn xong, mấy người cùng đi dạo trong sân. Lăng Vãn chỉ tay 5 ngón, vung vẩy, đòi cải tạo chỗ này chỗ kia. Trương Học Minh nghiêm túc ghi lại ý kiến của Lăng Vãn, nhất định phải đáp ứng. Hôm sau cô ngủ đến lúc tự tỉnh, lấy từ trong không gian ra một cái lò xào sóng, lấy thêm một phần gà xào ớt xanh, rồi bỏ vào lò quay một cái. Lăng Vãn ngớ người luôn. Cô vội lấy từ không gian ra một chiếc áo khoác quân đội,
rồi trùng kín mít lên, rồi lại thu lò xào sóng vào không gian. Mẹ ơi, tìm còn suýt nữa thì ngừng đập mấy giây. Có chuyện gì thế nhỉ? Nổ máy biến áp rồi. Sao đang yên đang lành máy biến áp lại nổ được nhỉ? Tiếng xôn xao truyền lại từ bên ngoài. Lăng Vãn thấy chột dạ vô cùng, nhưng càng chột dạ, cô lại càng phải ra ngoài để ra vẻ tự nhiên. Hết cả hồn. Có phải máy biến áp khu mình hỏng rồi không ạ? Đúng rồi, chính là khu mình đấy. Ông nhị đi tìm thợ điện của phường rồi. Chỉ là không biết lần này phải mất điện mấy ngày đây. Thế chẳng phải càng tiết kiệm sao? Đám trẻ bây giờ chỉ biết bật đèn điện thôi. Cứ tối đến là đèn đốt sáng trên khắp nơi. Tôi nói thật, thà không lắp còn hơn. Cái thứ điện này cũng chẳng ra làm sao. Cháu trai tôi về là lại đòi bật radio. Cái thứ đó có gì mà nghe chứ? Chẳng phải loa phường ngày nào cũng phát thanh đó sao? Có cần thiết phải dùng điện nhà mình không? Lăng Vãn cảm thấy một người trẻ như mình đúng là không thể xen vào lời nào. Dù sao cũng biết là có thợ điện đến sửa rồi. Lăng Vãn lén lút lẻn về nhà. Đợi ăn cơm xong, Lăng Vãn lấy một đống đồ dùng hàng ngày từ trong không gian ra. Còn có mấy món đồ lớn nữa. Dù sao xe kéo chuyển đồ đều được phủ bạt kín mít. Hàng xóm cũng chẳng biết là đã chở những gì về. Lát nữa nói với mẹ và chú Trương rằng đống đồ này là của Hoắc Tiêu, nhờ bạn chiến đấu gửi đến là xong thôi. Hey, cái danh nghĩa anh chồng hờ này đúng là quá sức tiện lợi. Sau khi thu xếp xong mọi thứ, Lăng Vãn ra ngoài đến trạm thu mua đồng nát gần đó, kiếm được một xe gỗ vụn và mấy bộ bàn ghế cũ. Đến tối, Hoàng Quế Hương và Trương Học Minh đi làm về, thấy đồ đạc đầy sân mà giật cả mình. Vãn Vãn, sao con mua nhiều thế này? Làm sao mà mang về được hết vậy? Có mệt lắm không con? Vãn Vãn, đáng lẽ con phải bảo chú một tiếng chứ, để chú dẫn mấy đứa học trò đi theo giúp. Con không mệt đâu ạ. Là ông cụ ở trạm thu mua giúp con trở về đấy ạ. Trương Hồng Cường lao vào trong nhà, nhìn thấy đồ đạc chất đầy nhà, nó liền hét toáng lên. Á, chị ơi, không định sống nữa hay sao? Khép cái mỏ lại. La hét cái gì hả? Trương Hồng Cường ôm gáy xin tha. Lăng Vãn nhìn mà thấy đau thay, bị đồng chí Hoàng Quế Hương đánh kiểu này, liệu có khiến cái đầu vốn đã không thông minh lại càng thảm hại hơn không? Vãn Vãn, sao con mua nhiều đồ thế? Hoắc Tiêu nhờ đồng đội gửi đến đấy ạ. Anh ấy nói chúng ta vừa chuyển nhà, chắc chắn là thiếu mấy thứ này. Bảo chúng ta đừng có cất kỹ, cứ đem ra dùng. Sau này cần gì anh ấy lại mua. Hai đứa đã kết hôn rồi, không thể cứ tiêu xài hoang phí như vậy. Để bố mẹ cậu ấy biết được sẽ không vui đâu. Lại tưởng con lấy đồ nhà chồng về bù đắp nhà đẻ. Đúng, Vãn Vãn à, nhà mình chẳng thiếu gì cả. Con bảo Tiểu Hoắc đừng mua nữa. Anh ấy sợ con sống cực khổ thôi. Được rồi, lát nữa con sẽ gọi điện phê bình anh ấy. Người ta Tiểu Hoắc có ý tốt mà. Phê bình cái gì chứ? Con phải nói chuyện tử tế với người ta. Chị ơi, mẹ có con rể là quên luôn con gái rồi. Không ngoài dự đoán, lại là một trận đòn ra bã. Mẹ, máy khâu để ở phòng mẹ, sẵn có vải đây. Mẹ và chú Trương đã nhiều năm không may áo mới rồi. Mỗi người may lấy 2 bộ, cũng may cho Hồng Cường 2 bộ mới luôn. Dù sao nhà mình cũng là nhà có công ăn việc làm, cũng không thể để nó làm mất mặt gia đình mình đúng không? Quần áo giày tất con đều không thiếu. Giày này cũng đúng kích cỡ của mọi người rồi. Trương Học Minh muốn khóc. Con ruột còn chưa bao giờ mua cho ông một sợi chỉ. Chúng còn đoán trách ông thiên vị. Ông tội gì mà không thiên vị chứ? Hồi trước lúc Vãn Vãn chưa làm ra tiền, lúc nào cũng một điều chú Trương, ngày nào cũng hỏi han ông có vất vả không. Có viên kẹo không biết kiếm ở đâu cũng giấu kỹ, để dành phần cho ông có cho con gái ruột đồ tốt đến mấy, ngay cả một chút họ cũng chẳng nhận được. Thôi, để tôi đi sửa cái bàn trước đã. Chú Trương, hôm nay máy biến áp khu mình bị cháy rồi. Câu chỉ với dây điện nhà mình cũng cháy luôn. Con không dám hò hé gì, sợ người ta đổ trách nhiệm lên đầu nhà mình. Hôm nay con chỉ mới bật quạt thôi mà. Hoàng Quế Hương vội bê cái quạt lên, định mang vào phòng cho Lăng Vãn. Mẹ, tối ngủ con không dùng quạt đâu, sợ trúng gió lắm, cứ để ở phòng khách đi. Ai ở nhà muốn mát thì dùng cho tiện. Được rồi, vậy để ở phòng khách. Lát nữa mẹ dùng máy khâu may cái bọc che lại. Hai mẹ con cùng nhau dọn dẹp phòng khách. Đang chuẩn bị ăn cơm, Trương Hồng Cường đang dọn dẹp ngoài sân, vô tình dẫm phải một thanh gỗ bị vênh. Mình gặp may đến vậy sao? Hào quang nhân vật chính lại rơi trúng đầu mình rồi. Kích hoạt được cả nhiệm vụ đi lượm ve chai, mà tìm thấy kho báu thế này. Trương Học Minh lẳng lặng cầm 3 thỏi vàng này, đem chôn ở trong sân. Hoàng Quế Hương dặn Trương Hồng Cường không được nói ra. Nói ra là nhà mình bị khám xét ngay, cả nhà sẽ bị bắt đi diễu phố, rồi bị đưa đến nông trường để cải tạo lao động đấy. Hồng Cường, không bao giờ được tơ hào đến mấy thỏi vàng này. Đây là đồ của chị con, là của Vãn Vãn. Con bé mua về thì đương nhiên là của nó rồi, không ai được phép đụng vào, kể cả con trai ruột cũng không. Thấy vàng xong, Hoàng Quế Hương bứt rứt không yên, muốn chặt hết đống gỗ ra để kiểm tra một lượt. Thợ mộc thường khét sống ruột gỗ, sau đó nhét đồ vào bên trong, rồi dùng mạt cờ trộn với keo để lấp đầy lại. Không cần phải bổ hết ra đâu, chỉ cần kiểm tra kỹ 2 đầu là được. Mẹ, chú Trương, mau rửa tay vào ăn cơm thôi, hôm nay muộn rồi lại mất điện. Để mai con ở nhà kiểm tra từ từ. Hoàng Quế Hương vẫn còn luyến tiếc lắm.
Cả nhà 4 người mải mê ăn uống. Ai nấy đều mồ hôi nhễ nhại, tiếc là chưa có điện. Mong là sớm có điện đi. Nếu không thì cái quạt này cũng vô dụng thôi. Mẹ đưa ít tiền vào phiếu cho chú Trương đi. Chú Trương, mai mốt chú xem thử. Có thể tranh thủ mua mấy cái ổ cắm không? Ban làm việc trong mỗi phòng của chúng ta nên lắp thêm một cái ổ cắm bên cạnh. Sau này quạt điện hay mấy thứ khác, mỗi phòng chắc chắn sẽ có một cái. Hi hi, chị ơi, sang năm phòng em có được một cái quạt không? Nếu em luôn ngoan ngoãn với chị thì lúc em kết hôn chị sẽ mua cho em 2 cái. Một cái quạt trần lắp ở phòng khách, một cái quạt bàn để trong phòng ngủ. Ha ha, em phải mau tìm vợ thôi. Kết hôn sớm để sớm được hưởng thụ. Mê mơn. Mai đi hỏi bạn học Lý Nhị Minh xem cậu ấy có chịu kết hôn với em không. Tốt nhất là mai kết hôn luôn. Khéo mồm nào có quạt ngay. Nhân lúc Trương Hồng Cường đang cười hơ hớ, Lăng Vãn lấy đồng hồ ra đưa cho vợ chồng Hoàng Quế Hương. Mẹ, chú Trương tặng 2 người này. Trong tay con không giữ được tiền mà. Cứ có tiền là tiêu xài linh tinh. Hi hi hi. Tiêu cho mẹ và chú Trương thì không tính là linh tinh. Vãn Vãn, chú Trương có đồng hồ rồi. Cái đồng hồ này con giữ lại cho cậu Hoắc đi. Lại muốn khóc rồi. Đồng hồ của anh Hoắc là hàng đặc chế, là loại đồng hồ dành cho phi công. Cái này đẳng cấp thấp quá, anh ấy không dùng được đâu. Vãn Vãn đứa trẻ này vì muốn mình nhận đồng hồ nên mời cô ý nói ngược lại như vậy. Được rồi, đừng có thút thít nữa. Mau tháo cái đồng hồ cũ ra đi. Ông nhìn cái đồng hồ cũ này xem. Vỏ nứt hết cả rồi, cái này phải giữ lại. Sau này đợi Hồng Cường kết hôn thì đưa cho nó. Hạnh phúc đến quá bất ngờ, nó thấy hơi choáng váng. Mai, nhất định ngày mai nó phải kết hôn. Trương Học Minh đeo chiếc đồng hồ mới tinh, thích không để đâu cho hết. Lăng Vãn lại chỉ vào chiếc xe đạp mới xuất hiện trong sân. Mẹ, con mua cho mẹ đấy. Mẹ dùng hết số phiếu rồi, trong tay con không nên giữ nhiều tiền. Vậy con đưa tiền cho mẹ giữ nhé. Tránh ra, mẹ chẳng thèm lo cho con đâu. Con đã kết hôn rồi, phải để thằng Hoắc lo lắng cho con chứ. Quế Hương à, chúng ta có nên gửi chút đồ cho thằng Hoắc không? Cũng chẳng biết thằng bé thích ăn gì nữa. Không cần đâu mẹ, chuyện ăn uống sinh hoạt của anh ấy nhà nước lo hết rồi. Không cần chúng ta phải gửi đâu. Nó có là việc của nó, còn mẹ gửi là tấm lòng. Thế này đi, con mau viết thư cho thằng Hoắc hỏi kích cỡ của nó. Mẹ sẽ may cho nó một bộ quần áo. Hôm sau Trương Học Minh đeo đồng hồ mới đi làm. Đi làm gì chứ? Đi khoe mẽ thì có, chẳng mấy chuyện con gái mua đồng hồ cho ông ấy đã nhanh chóng truyền khắp xưởng. Đến lúc công nhân tan làm, cả khu tập thể đều biết chuyện rồi.